các nghiên cứu ở các trường đại học. Với ý nghĩa đó, tôi xin trân trọng tuyên bố khai mạc hội thảo quốc tế đổi mới, sáng tạo và khởi nghiệp vì mục tiêu phát triển bền vững. Các phiên trình bày và trao đổi trong hội thảo sẽ giúp nhà khoa học, các nhà hoạch định chính sách và đại diện doanh nghiệp thảo luận để làm rõ những vấn đề sau. Một là đánh giá được thực trạng của hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo và doanh nghiệp xã hội tại Việt Nam, đặc biệt là hiệu quả của khung chính sách pháp lý, các thành công, hạn chế và nguyên nhân của hạn chế. Hai là rút ra được các bài học kinh nghiệm tiêu biểu có thể áp dụng cho Việt Nam trong thúc đẩy đổi mới sáng tạo khởi nghiệp vì mục tiêu phát triển bền vững. Ba là trong bối cảnh bình thường mới và hậu Covid-19, chúng ta cần phải làm gì để vẫn đạt được các mục tiêu tăng trưởng kinh tế, tiến bộ xã hội và không trả giá về môi trường, đặc biệt trong các hình thức hợp tác đa phương. Bốn là các nhà khoa học, các trường đại học sẽ được định vị ở đâu trong hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo, cũng như vai trò của các trường đại học như thế nào đối với thúc đẩy phát triển bền vững tại Việt Nam. Kết quả thảo luận trong hội thảo sẽ được ban tổ chức tổng hợp thành báo cáo chất lọc gửi đến các cơ quan hữu quan để những sáng kiến, những đề xuất của các nhà khoa học sẽ được áp dụng vào thực tiễn cuộc sống thông qua thay đổi, điều chỉnh chính sách cũng như thông qua các thông lệ kinh doanh của các doanh nghiệp và được lồng ghép hiệu quả trong các chương trình đào tạo, các nghiên cứu ở các trường đại học. Với ý nghĩa đó, tôi xin trân trọng tuyên bố khai mạc hội thảo quốc tế đổi mới, sáng tạo và khởi nghiệp vì mục tiêu phát triển bền vững 5 năm nhìn lại và tầm nhìn phía trước ngày hôm nay. Kính thưa các quý vị đại biểu, quý nhà khoa học, trước khi dừng lời, chúng tôi xin trân trọng cảm ơn Hội đồng Anh, Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp, Bộ Khoa học Công nghệ, Trung tâm Hỗ trợ Khởi nghiệp Quốc gia và CFDG đã hỗ trợ và hợp tác hiệu quả với Trường Đại học Kinh tế Quốc dân trong việc phát triển các chương trình lồng ghép doanh nghiệp xã hội, sáng tạo xã hội trong các trường đại học, xây dựng Trung tâm Khởi nghiệp Quốc gia, xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo quốc gia trong thời gian qua nói chung và đồng hành phối hợp tổ chức hội thảo ngày hôm nay nói riêng. Cảm ơn Quýtcom đã giúp mỗi đại biểu, mỗi nhà khoa học tham dự hội thảo được kết nối, được trải nghiệm và chia sẻ trên nền tảng hội thảo trực tuyến trong điều kiện bình thường mới ngày hôm nay. Đây là nền tảng được thiết kế khá thân thiện và tiện dụng với người dùng do một nhà nghiên cứu, một doanh nghiệp Việt Nam thiết kế. Điều này cũng khẳng định rằng mỗi chúng ta đang nỗ lực thay đổi, nỗ lực ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ để tiếp tục công việc, tiếp tục sứ mạng của mình một cách bình thường nhất, cùng nhau vượt qua những khó khăn của tình hình mới vì sự thành công của tất cả các bên và sự phát triển bền vững của nền kinh tế Việt Nam. Hy vọng nền tảng Quýtcom sẽ ngày càng trở nên quen thuộc và đem lại lợi ích cho cộng đồng doanh nghiệp và người tiêu dùng Việt Nam. Tôi đánh giá cao sự nỗ lực của ban chuyên môn của hội thảo, đặc biệt là Trung tâm Khởi nghiệp và Sáng tạo xã hội đã là đầu mối chính của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân điều phối, tổ chức và triển khai các hoạt động của hội thảo. Kính chúc các quý vị đại biểu, quý nhà khoa học cùng nhau giữ gìn sức khỏe, chung tay cùng cả nước chống dịch cũng như hoàn thành tốt các nội dung của hội thảo. Xin trân trọng cảm ơn giáo sư Trần Thị Vân Hoa, đồng hành cùng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân trong chặng đường xây dựng và phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo của xã hội, cũng như gắn kết chủ đề này trong môi trường đại học. Hội đồng Anh tại Việt Nam luôn thể hiện vai trò chiến lược trong công tác kết nối nguồn lực trong và ngoài nước. Và để tiếp nối chương trình, xin được trân trọng kính mời bà Donna McGowan, Giám đốc Hội đồng Anh tại Việt Nam lên phát biểu chào mừng. Với kinh nghiệm hơn 20 năm với các hoạt động quốc tế tại Hội đồng Anh, bao gồm các lĩnh vực phát triển và tinh thần lãnh đạo nhóm tại Đông Á, Trung Đông, Châu Phi, Sahara và Mỹ Latin, bà Donna đã và đang tham gia thiết kế cũng như triển khai các chương trình cùng các đối tác trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là về giáo dục, nghệ thuật và xã hội. Xin trân trọng mời bà. Xin chào.
And good morning, everybody. And I'd like to add my welcome to that of Professor Clark, the Vice President of the National Economics University. The British Council is delighted to be part of this conference together with our friends at the NEU Centre for Social Innovation and Entrepreneurship, the National Startup Support Centre of Vietnam, and the French-Vietnamese Centre for Management Education. As Professor Clark has mentioned, 2020 is somewhat of a landmark year for a range of reasons. Some of these reasons are welcome, and some of them less so. So it's a very good opportunity to reflect on what has been accomplished so far in Vietnam, whilst looking to the future and benefiting from inputs and insights from Vietnamese and international speakers in this important area, and indeed the viewpoint in the midst of a global pandemic, as Professor Clark has commented on. We very much appreciate the opportunity to share a bit about the British Council's Social Innovation Programme in East Asia, which supports social innovators in their ambitions to achieve more inclusive communities. And it does this through developing collaborations with leading UK social innovators across the ecosystem, specifically in policy, higher education, and social innovation organizational development, with a notable focus on social enterprises. And the collaborations that are developed focus on sharing learning and developing joint solutions to key challenges that are faced in East Asia and in the UK. And over the past 10 years, we've also been supporting social innovators and social entrepreneurs across the region, as well as strengthening the enabling environment within which they operate. And in recognizing the critical role that education can play in fostering Malaysia, Philippines, South Korea, and Vietnam. Drawing on our extensive experience in international higher education, we've introduced social innovation concepts to higher education, helping universities to incorporate social entrepreneurship into their curricula, helping connect higher education institutions with the social enterprise sector, and collaborating on joint research. And by involving them in our programs, we help them highlight the role of social enterprise education and research within their national education sectors, and make changes which support the development of the social enterprise sector. And this is a rapidly growing field, and according to a recent estimate, 70 of the UK's 168 universities and higher education institutions have a significant amount of social enterprise activity. And the drivers for this include student demand for marketable skills and a desire to contribute to society, the growth of social enterprise globally, and the university's mission to support their local communities. Of course, in order to do this, it's essential to collaborate and work in partnership with a range of organizations, including academic communities, in those countries to support and promote the growth of social innovation, both as a culture and a leadership approach, and as a field of research and action. Following on from the published mapping studies of social enterprise and social entrepreneurship in Indonesia, Malaysia, Philippines, and Vietnam in 2018-19, in which NEU CSIE is one of our local partners in conducting the research, in 2019-2020, we partnered with the University of Northampton in the UK and 5 local researcher teams to carry out a study of the social innovation and higher education landscape in 5 countries: Indonesia, Malaysia, Philippines, South Korea, and Vietnam. And this focused on a baseline survey, understanding the existing social innovation and social entrepreneurship research and teaching landscape at higher education institutions in those countries.
The results of the survey will inform strategy and policy for higher education institutions around social innovation and social entrepreneurship. And this morning, the findings and recommendations for Vietnam will be presented by Dr. Nguyen Kim Thao, lead Vietnamese social innovation and higher education researcher from the University of Economics in Ho Chi Minh City. And as well as our esteemed Vietnamese contributors, I'm very honored that we have with us two experts in social innovation in Indonesia and the Philippines, and they're going to join with us at the panel discussion session. So I'd like to end by sincerely thanking all of our speakers for being with us and for making such an effort in preparation. And thanks to all the participants who include policymakers, education leaders, academics, researchers, representatives from industry and the wider community, and of course, students. And finally, huge thanks to our partners, NEU, CSIE, NSSC, and CFBG, all joined together in organizing this event. And of course, to NEU for very kindly hosting. And my best wishes to you all for a successful, enjoyable, and mutually beneficial conference in such an important and forward-looking area. And my best wishes to stay safe and keep healthy during these difficult times. Thank you. Thank you very much, Ms. Donna. Xin trân trọng cảm ơn bà Donna. Và sau đây chương trình sẽ bắt đầu với các bài tham luận của phiên chính. Bài tham luận đầu tiên của phiên toàn thể ngày hôm nay sẽ được trình bày bởi ông Phạm Hồng Quất, Cục trưởng Cục Phát triển Thị trường và Doanh nghiệp Khoa học và Công nghệ, Bộ Khoa học và Công nghệ. Ông Quất với vai trò lãnh đạo đơn vị thuộc chính phủ, phụ trách thúc đẩy hệ sinh thái đổi mới sáng tạo thông qua xúc tiến thiết lập kết nối giữa các trường đại học, viện nghiên cứu và cộng đồng doanh nghiệp. Với vị trí là thành viên của Hội đồng xem xét sửa đổi Luật Khoa học và Công nghệ năm 2013, ông Quất đã đề xuất những thay đổi quan trọng cho những hệ thống luật pháp quốc gia theo hướng ủng hộ và phát triển hệ sinh thái đổi mới sáng tạo với ba trụ cột. Xin trân trọng mời ông. Kính thưa giáo sư Hoa, Phó Hiệu trưởng Hệ thống giáo dục cơ bản, giám đốc quốc gia hôm nay, tất cả nhà khoa học. Hôm nay thì tôi cũng rất vinh dự được tham gia không chỉ với vai trò thành viên, tham gia với vai trò phát biểu mà có biên trong cái chuyện này rất quan trọng về sáng tạo xã hội, khởi nghiệp trong lĩnh vực tác động xã hội. Thì cũng xin thưa cái hội thảo, chúng tôi được biết là cái quy mô của hội thảo này rất lớn, hơn 100 nhà khoa học có tới hơn 60 bài viết lựa chọn. Thì đây cũng là một cái sự rất là lớn. Trong cái quá trình triển khai cái đề án quốc gia về sinh thái khởi nghiệp, chúng tôi nhận thức được đây cũng là một cái vấn đề rất quan trọng. Cũng như bài phát biểu của bà Nguyễn Hoa cũng như là bà giám đốc của Đồng Anh thì đã nhấn mạnh trong cái quá trình phát triển của Việt Nam hiện nay thì một trong các cái mục tiêu phát triển bền vững trong phát triển kinh tế đang được nhấn mạnh. Và vì thế thì theo nhận thức của chúng tôi thì sáng tạo xã hội có lẽ không chỉ gắn một khái niệm quen thuộc là doanh nghiệp xã hội, không phải chỉ gắn với những mô hình chỉ tạo ra những cái lợi ích xã hội mà mang tính phi lợi nhuận, mà hiện nay đây là một xu hướng đầu tư rất lớn của các doanh nghiệp. Vì những vấn đề lớn của xã hội về giải quyết thông qua sáng tạo, thông qua các giải pháp công nghệ, thông qua những mô hình mới thì tạo ra một cái sự tác động rất lớn vào thị trường, và rất nhiều nhà đầu tư quan tâm không phải chỉ những người làm từ thiện, không phải chỉ những người làm trách nhiệm xã hội, mà thực chất đây là một mảnh đất màu mỡ và nhiều quỹ đầu tư trong tương lai. Nhưng làm thế nào để cho những cái nhà sáng tạo xã hội này có thể thu hút đầu tư,
một sự quan tâm của xã hội, thì ngay bản thân luật doanh nghiệp, điều 10 luật doanh nghiệp, luật doanh nghiệp xã hội, có lẽ chúng ta cũng xem xét các nhà khoa học cũng cần đầu tư nghiên cứu vào cái bản này, và phải tạo ra một cái cú hích, một cái bước mở ở mặt thực tế để cái sáng tạo xã hội này trở thành một cái ngành nghề, lĩnh vực được ưu tiên, trong đó có cả nhà nước, cả tư nhân, các tập đoàn, thậm chí là chủ đầu tư. Với cái tiếp cận như vậy thì trong cái sinh thái khởi nghiệp chúng tôi đã giao cho trung tâm CSI của trường đại học nhân dân với những rất quan trọng để triển khai trong cái năm hôm nay và những năm tiếp theo. Thế thì trong cái bài phát biểu của tôi thì tôi sẽ có một cái phát biểu rất ngắn, chắc là giới hạn bây giờ sẽ khoảng phút về cái giới thiệu tổng quan về cái hệ sinh thái của Việt Nam, và trong cái bối cảnh đó thì cái tác động xã hội sẽ được chú ý. Các bạn có cái bài, có cái slide. Thì trong 5 năm như là Vân Hoa có nói thì năm 2016 thì là thủ tướng ban hành quyết định 64 do chúng tôi đề xuất sau 2 năm từ năm 2013 với một cái đề án về xây dựng hệ sinh thái cho khởi nghiệp sáng tạo và cho lớp trẻ và cho những nhà khoa học. Thì cái sự chuyển động từ những năm trước đó với cái đề án Việt Nam Phần Lan là đưa ra những concept, những cái khái niệm đầu tiên về thế nào là mới sáng tạo trong một cái bối cảnh mới, và thế nào là sáng tạo xã hội hay là sáng tạo gắn với doanh nghiệp hay cái tinh thần khởi nghiệp, tinh thần của nhân sự. Thì chúng tôi trước đây nhận định rằng là cái sáng tạo chỉ gắn với lại các tập đoàn cũng như là các trường đại học lớn, các nghiên cứu, nhưng hiện nay thì sáng tạo mở gắn với toàn dân, gắn với tất cả các thế hệ trẻ trong sinh viên. Và cái đề án thung lũng Việt Nam gọi là thung lũng Silicon tại Việt Nam được triển khai với sự ra đời của đầu tư mạo hiểm với nhà đầu tư Thiên Thành, đây là một mô hình rất mới. Và sau 2013 khá thành công gọi được vốn đầu tư cho 10 nhóm khởi nghiệp, thì đến năm 2015 chúng tôi đề xuất với chính phủ một cái dự án mang tính quốc gia và đã được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam ký, mang tên là đề án 844. Và từ đó đến nay thì rất nhiều những chính sách, cơ chế mới, vai trò của chính phủ đã được thiết lập. Có thể kể đến như là luật chuyển giao công nghệ, luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ vừa, rồi 3 cái chương trình lớn cho trường đại học, tức là chương trình 1665 về khởi nghiệp cho sinh viên, chương trình 939 cho phụ nữ. Cái này là tác động xã hội rất lớn, và cái 844 là sinh thái tổng thể. Thế thì các cái luật pháp và các chương trình hỗ trợ này mở đường cho một cái thế hệ mới về khởi nghiệp công nghệ nói riêng, về sáng tạo nói chung. Có tới 3.000 doanh nghiệp khởi nghiệp đã ra đời trong cái giai đoạn này và thu hút được một cái nguồn vốn đầu tư khá lớn. Từ năm 2015 thì chúng ta có 136 triệu đô la, nhưng đến năm 2018 sau 3 năm, sau 2 năm triển khai đề án thì lên tới 890 triệu đô la. Đây là một cái hiệu quả kinh tế mà đã được chứng minh. Đây nó là một cái kênh đầu tư mới, không cần xây nhà máy, không xây nhà xưởng, không dựa vào sắp xếp lao động giá rẻ mà tạo ra sự tăng trưởng kinh tế. Thì về mặt mô hình kinh tế, các nước đang triển khai cái đề án này không phải không có lý do, vì họ thấy rằng đây là cái cách sử dụng hiệu quả nhất cái nguồn tài nguyên trong cái thế kỷ về kỷ nguyên số và công nghệ internet, sẽ đưa ra rất nhiều những nguồn kinh tế mới. Thế và năm 2019 thì có giảm đi một chút là 851 triệu đô la, nhưng vẫn giữ ở mức khá cao. Cái này chúng ta có một cái biến động nhất định trong cái khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Ở cái đại dịch hiện nay thì cũng đang có cái ảnh hưởng, nhưng mà cái con số vốn gọi được lại không thể giảm đi, vì cái nguồn kinh tế mới khắc phục cái dịch bệnh tạo ra một cơ hội rất lớn cho các cái doanh nghiệp công nghệ. Thế thì có thể nhìn thấy rằng là cái bản đồ hệ sinh thái sau 3 năm thì nó trở nên dày đặc trong tất cả các lĩnh vực, từ khu vực nguồn sinh viên khởi nghiệp, nguồn lực khởi nghiệp, cho đến các sự kiện, đến các tập đoàn tham gia vào hệ sinh thái, các quỹ đầu tư, các nhà đầu tư thiên thần thì đều
lớn hơn rất nhiều so với 3 năm trước đây. Đây là cái mô hình 3 năm trước đây rất thưa thoáng, nhưng mà sau 3 năm thì trở nên dày đặc. Thực ra đây chỉ là một cái đại diện và thực tế chúng ta còn lớn hơn rất nhiều. Thế thì thấy rằng là cái hệ sinh thái Việt Nam đã được đứng thứ 3 kể cả hiệu quả cũng như là cái mật độ của các chủ thể quốc gia trong Đông Nam Á. Mà cách đây 3 năm thì chúng ta là thứ 6 trong 7 nước được xếp hạng, thì chúng ta thứ 6, bây giờ chúng ta lên thứ 3 năm 2019. Và hy vọng sau dịch Covid này có thể chúng ta cải thiện kết quả chúng ta. Thế thì để thấy được rằng là vai trò của các cái chủ thể đã tham gia, chúng ta đã cuốn hút vào hệ sinh thái là các cái tổ chức ươm tạo nó mang tính chuyên nghiệp hơn, các vườn ươm và các tổ chức về kinh doanh, từ cái việc ươm tạo đóng ở trong trường đại học bây giờ là ươm tạo mở bước chân ra ngoài thị trường. Đây là cái tiếp cận mới, không chỉ giáo sư mà các doanh nghiệp tham gia vào đầu tư vào việc hướng dẫn. Vì thế thì các cái tổ chức BA trong mô hình mới đã lan rộng lan mở, và nhiều trường đại học có khu không gian làm việc chung và có những nhà đầu tư bảo hiểm tham gia. Từ vì nhân dân cũng là một trong những cái điểm đến rất tin tưởng của nhà đầu tư, vì nguồn nhân lực, nguồn giảng viên ở đây rất lớn. Tuy nhiên cái tiềm năng đó để khai thác được như thế nào, còn đó chúng ta thích cái hệ sinh thái có đủ tốt mà không. Thế thì những gương mặt mà có thể gọi vốn tốt cho cộng đồng khởi nghiệp hiện nay có thể nhìn thấy đi trên màn hình, kể cả khu vực tư nhân ở Việt Nam, Silicon Valley, hay là cái quỹ visa của FPT, hay là nhóm các bạn trẻ chuyên môn mới ra đời, nhưng mà cũng đã cái hướng đi rất chuyên nghiệp, tạo ra được những mô hình kinh doanh mà gọi là vốn đầu tư. Hay là trong thành phố Hồ Chí Minh cũng có rất nhiều những cái nhóm mà có liên kết với nước ngoài để tạo ra những cái BA chuyên nghiệp giúp cho việc kết nối với các mô hình. Thế về tổng quan thì chúng ta hiện nay có 52 tỉnh thành đã có cái đề án 844 cấp địa phương trên tổng số 63 tỉnh thành. Đây là một sự lan tỏa rất mạnh mẽ. Và vì thế thì bây giờ các thầy đi tất cả các địa phương đều có nguồn lực hỗ trợ. Tất cả các sinh viên đi đến các địa phương đều có một cái thị trường để phát triển sản phẩm của mình trong những mô hình kinh tế mới này. Thế thì sự đồng lòng vào cuộc từ thủ tướng cho đến chủ tịch các tỉnh, các hiệu trưởng các trường đã tạo nên một hệ sinh thái khá sôi động ở Việt Nam. Và những cái ngôi sao ban đầu thì đang có cơ hội để chúng ta nhân rộng mô hình, như là Hoài Dương, là Bách Khoa, và ngay là cái dân là một cái mô hình khá là đặc biệt liên quan đến tác động xã hội. Thì chúng tôi cũng rất mong muốn là CSA cùng với lại hội đồng anh có thể lan tỏa cái mô hình này cho nhiều trường ở trong công ty kinh doanh. Đây là cơ hội rất tốt để các bạn thiếu mạng lưới cho cái tác động xã hội. Thế thì những cái sự kiện để kết nối các chủ thể với nhau thì có thể thấy là cái cách khách quốc gia chúng tôi tổ chức cũng 5 năm gần đây thì thấy được cái số lượng người tham dự, các startup, các nhà đầu tư tăng lên rất nhiều lần. Từ đến năm 2015 2016 thì chỉ có vài trăm người tham gia, còn bây giờ là hơn 6.000 người trong ngoài, là rất kinh khủng. Mà đây là rất trọng tâm. Và những người bạn đến đây thì đều mang đến dự án để đi gọi vốn, nhà đầu tư đến là để mua hàng chứ không phải để chỉ tham gia. Và tất nhiên các hội thảo cũng được rất nhiều những cái diễn đàn rất là tốt, và CSAG cũng năm ngoái tham gia rất nhiều tích cực trong những cái phiên thảo luận này và đồng hành như vậy. Thì chúng tôi chủ trương là gắn cái sự kiện này mang tính quốc tế. Và trong những cái giai đoạn tiếp theo này thì cái điểm nhấn trong chương trình hỗ trợ của chúng tôi là gắn với các cái startup hay là các cái doanh nghiệp tạo tác động xã hội. Vì đặc trưng của Việt Nam là những cái mô hình nhỏ, năng động, sáng tạo và rất nhạy bén của thị trường. Thế thì cái dịch bệnh đây là một ví dụ để thấy được rằng là các bạn trẻ Việt Nam rất nhanh tìm ra giải pháp để giải quyết vấn đề và nhanh chóng có sự lật. Thế thì bây giờ cần có người dẫn dắt, có người hướng dẫn, và đấy là chúng ta phải tạo sự sinh thái cho những nhóm này. Cái năm ngoái mà chúng tôi kết hợp với UNDP để tổ chức cái sáng tạo cho những cái người gọi là khuyết tật cũng rất thành công, và rất nhiều bạn gọi vốn đầu tư, và một trong những cái nhóm đấy là đoạt được giải cho cái năm ngoái chứ không phải là những nhóm trường hợp nữa. Thế để thấy được rằng là cộng đồng quốc tế người ta rất quan tâm này. Thì cái mục tiêu tổng quan trong những năm tiếp, những cái chặng đường tiếp theo thì chúng tôi muốn nhân rộng những cái nguồn tốt kinh nghiệm. Chúng ta đã làm thí điểm thì chúng ta nhân rộng đủ nước, chúng ta không làm ảo ạt, vừa làm một chút kinh nghiệm. Thế thì cái mạng lưới của các tổ chức hỗ trợ chuyên nghiệp này chúng tôi sẽ muốn giúp cho các địa phương, các tổ chức
và quan điểm của chúng tôi xây dựng hệ sinh thái là con người không phải cơ sở vật chất. Ở đâu có một cái lực lượng sáng tạo về nguồn nhân lực tốt, có nhà trường ủng hộ, có các doanh nhân quan tâm, thì chúng tôi sẽ đặt cái mạng lưới của cái trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp quốc gia ở đó. Và khi dân cũng là một trong những đầu tiên chúng tôi lựa chọn. Thế còn cơ sở vật chất thì đương nhiên khi đã có tinh thần tốt thì có cơ sở vật chất tốt, nhưng rất nhiều nước thậm chí ở trong nhà kho mà ta vẫn có thể làm những vùng kinh tế mới, cũng rất thiết phải ở những cái độ sang trọng. Thế thì đấy là cái cách tiếp cận của chúng tôi, vì đấy trong cái mô hình startup này chúng tôi luôn lựa chọn và mong muốn cái sự đồng hành hợp tác của tất cả những cái tổ chức, những chủ thể trong hệ sinh thái mà muốn đầu tư vào con người, đầu tư vào chất xám và đầu tư vào hệ tương lai. Trong đó trường đại học chính là một trung tâm trí tuệ lớn nhất trong tất cả các sinh thái. Và đây cũng là điều chúng tôi mong muốn và chia sẻ với hội thảo với cái bài dẫn luận đầu tiên, cái tiềm năng, cái thách thức cũng như cái mong muốn của hệ sinh thái của chúng ta và chúng tôi đang triển khai. Thì tôi cảm ơn. Xin trân trọng cảm ơn anh Phạm Quốc. Bài tham luận thứ 2 của phiên toàn thể ngày hôm nay sẽ được trình bày bởi tiến sĩ Nguyễn Kim Thảo với vai trò là trưởng nhóm nghiên cứu về đề tài và hoàn cảnh xã hội, sáng tạo về xã hội trong môi trường đại học do Hội đồng Anh tại Việt Nam. Lĩnh vực nghiên cứu của tiến sĩ Thảo bao gồm chuỗi giá trị toàn cầu, tinh thần khởi nghiệp kinh doanh và hệ sinh thái đổi mới sáng tạo vì xã hội. Xin mời tiến sĩ Thảo. Dạ, xin chào mọi người, em đang mất thời gian để show cái slide. Dạ, xin mọi người có thấy slide không ạ? Dạ vâng, dạ, cảm ơn. Xin kính thưa quý vị đại biểu các nhà khoa học, tôi rất vui mừng được đại diện nhóm nghiên cứu của mình để chia sẻ báo cáo nghiên cứu về sáng tạo xã hội ở các trường đại học tại Việt Nam. Và tôi xin đi nhanh qua các cái kết quả chính của nghiên cứu này. Nghiên cứu này thì nó là một phần của các nghiên cứu ở các quốc gia trong khu vực, thì nó cũng tuân thủ theo các cái mục tiêu nghiên cứu mà để đẩy mạnh tìm hiểu cái hệ sinh thái sáng tạo xã hội ở các quốc gia và tìm ra các cái trở ngại khó khăn thúc đẩy cho sự phát triển của hệ sinh thái sáng tạo xã hội này ở Việt Nam cũng như các quốc gia khác. Và chúng tôi đã có nhiều cơ hội để gặp gỡ trao đổi với cả nhiều bên liên quan trong hệ sinh thái sáng tạo xã hội, như là các nhà lập chính sách, các lãnh đạo các trường đại học, các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu, các giảng viên, các tổ chức hỗ trợ, các tổ chức cộng đồng, các doanh nghiệp xã hội và cả các bạn sinh viên, và ý kiến đóng góp của các bên liên quan rất lớn của dự án này. Và nhân đây chúng tôi cũng xin gửi lời cảm ơn đến quý vị các anh chị đã dành thời gian trò chuyện và giúp chúng tôi tiếp thu các ý kiến của mình. Các cái kết quả nghiên cứu thì cho thấy được rằng ở khu vực các trường đại học thì nghiên cứu về sáng tạo xã hội dù chưa phải là nhiều, tuy nhiên đang ở mức tăng trưởng rất là tốt và tương đồng với cả thế giới. Từ giai đoạn 2015 đến 2019, so với cả những năm đầu của thập kỷ vừa qua thì tốc độ tăng các xuất bản hàn lâm là tăng lên 340%, là tương đương với cả mức tăng ở trên thế giới. Và mức tăng đối với cả các xuất bản phi hàn lâm thì còn cao hơn nữa. Điều này cho thấy là các quan tâm của xã hội như cộng đồng nghiên cứu đã tăng lên rất nhiều trong giai đoạn vừa rồi. Những cái trở ngại cơ bản cho nghiên cứu về sáng tạo xã hội ở khu vực các trường đại học, thứ nhất đó là thiếu nguồn tài chính. 66% các cái dự án nghiên cứu mà chúng tôi tìm hiểu thì các nhà nghiên cứu không tiếp cận được các cái nguồn tài chính hỗ trợ hoặc phải tự bỏ tiền ra. Tiếp theo nữa là rất hạn chế về tiếp cận dữ liệu đối với cả những người làm sáng tạo xã hội, bởi vì số lượng các nhà sáng tạo xã hội social innovators giờ còn đang rất hạn chế ở Việt Nam. Và bên cạnh đó thì họ lại có rất nhiều các cái hành vi, các cái hành hoạt động nó khác nhau, trên cái độ khác biệt nó khá lớn, cho nên khó thể khảo sát trên diện rộng. Nên đó là cũng một điều trở ngại đối với cả nghiên cứu. Và thêm một trở ngại nữa đó là thiếu cái quan tâm về nghiên cứu đối với cả mảng sáng tạo xã hội, bởi vì đây là một cái lĩnh vực khá là mới mẻ. Các nhà nghiên cứu có bề dày về nghiên cứu thì họ đã có các hướng đi sẵn hết rồi, cho nên là những nhà nghiên cứu đối với cả trong lĩnh vực này thì thường có tuổi đời
khá là trẻ, không cỡ khoảng là 36-37 tuổi, và do đó cho nên cái năng lực nghiên cứu của đội ngũ các nhà nghiên cứu về sáng tạo xã hội cần phải bồi bổ thêm. Đối với cả hoạt động giảng dạy thì chúng tôi cũng tìm thấy là có sự gia tăng mạnh mẽ trong cái giai đoạn vừa qua, đặc biệt từ năm 2017 có khoảng gần 50% các hoạt động giảng dạy đã được tổ chức thực hiện vào năm 2019 liên quan đến sáng tạo xã hội, và chúng tôi cũng ghi nhận được rằng sự gia tăng này là đến bởi kết quả của cái đề án 1665 và sự hỗ trợ tích cực của các tổ chức phi chính phủ trong việc thúc đẩy đào tạo về sáng tạo xã hội ở Việt Nam, trong đó nổi bật là vai trò của Hội đồng Anh. Nhiều thầy cô sau khi dự các cái khóa Cascade Training và TOT về đã tích cực triển khai và lồng nội dung về sáng tạo xã hội trong các cái khóa học của mình. Tuy nhiên, các cái hoạt động đào tạo về sáng tạo xã hội như vậy thì chưa được đưa nhiều vào cái chương trình chính thức, chưa có một cái môn nào hoàn toàn chỉ tập trung cho sáng tạo xã hội, mà hầu hết là đưa lồng ghép thành một phần trong các cái môn học, hoặc là các cái khóa học bên ngoài. Khóa học bên ngoài là những khóa học mà không tính tín chỉ cho sinh viên, và 30% trong số các cái khóa học đó là một phần của cái dự án về công dân tích cực của Hội đồng Anh. Và có những ý kiến cho rằng đây là những khóa học ngắn hạn và nó không thường xuyên được tổ chức, không được đưa chương trình chính thức, cho nên là số lượng sinh viên tham dự thì hiện giờ vẫn còn hạn chế. Tuy nhiên, tôi nhận thấy được rằng là mặc dù còn nhiều khó khăn trong việc quảng bá đào tạo về sáng tạo xã hội, nhưng khi mà sinh viên đã tiếp cận đến cái nội dung về sáng tạo xã hội thì sinh viên rất thích thú và làm thay đổi các cái đưa đến cho sinh viên cái góc nhìn, cái cách nhìn nó tích cực hơn rất nhiều. Và chúng tôi có một số các ý kiến từ các lãnh đạo các trường đại học, khi các thầy bỏ thời gian ra thậm chí tham gia vào các cái khóa học này hay là đi theo dõi và quan sát, thì các thầy cũng nhận thấy được rằng sinh viên có sự thay đổi rất tích cực. Và cái trở ngại cơ bản cho hoạt động giảng dạy về sáng tạo xã hội ở Việt Nam hiện giờ cũng xoay quanh, thứ nhất là thiếu nguồn tài chính hỗ trợ. 25% các hoạt động giảng dạy mà chúng tôi tìm hiểu là các giảng viên phải tự tài trợ cho mình, và chúng ta hiện giờ các cái thước đo để đo lường tác động của các cái hoạt động giảng dạy này, cho nên nó cũng không có cái căn cứ cơ sở để các trường có thể thúc đẩy mạnh mẽ việc đào tạo sáng tạo xã hội tại các đơn vị của mình. Ngoài ra thì các còn một số cái tính cứng nhắc của các cái chương trình đào tạo mà khó có thể lồng ghép thêm các cái nội dung mới, cũng như là cái cách thức giảng dạy mà khó có thể thực hiện các cái phương pháp mới mang tính sáng tạo cho sinh viên. Đối với cả hoạt động hợp tác tại các trường đại học thì hiện giờ các cái hoạt động hợp tác mang tính cá nhân là chủ yếu và ít có các hoạt động hợp tác mang tính tổ chức. Các hoạt động hợp tác khi được thực hiện thì thông thường được thực hiện với các tổ chức phi chính phủ và ít có các cái hoạt động hợp tác với các cái doanh nghiệp, hội, các trường đại học, các trường học và các tổ chức từ thiện. Những rào cản cơ bản đối với cả các hoạt động hợp tác đó là thiếu vốn, thiếu sự tham dự của các bên liên quan trong cộng đồng, thiếu sự hỗ trợ của các trường đại học. Và khi mà có các sự hợp tác như vậy thì cái việc quản lý sự hợp tác nó cũng kém hiệu quả. Và khi chúng tôi khảo sát những cái thách thức cơ bản để thúc đẩy cho việc đẩy mạnh nghiên cứu và giảng dạy sáng tạo xã hội tại các trường đại học, thì những cái trở ngại cơ bản nằm ở việc thiếu vốn, sự hỗ trợ về quản lý, thiếu nguồn con người, thiếu sự quan tâm của sinh viên và đội ngũ giảng viên. Khi chúng tôi xem xét xem các bên liên quan nào, các nhóm liên quan nào thì có cái vai trò chính trong việc khắc phục những khó khăn đó, thì chúng tôi nhận thấy rằng là các trường đại học, đây là HEI, là các trường đại học được xem là có vai trò chủ chốt, vai trò lớn nhất trong việc khắc phục các khó khăn này. Ngoại trừ những khó khăn về xây dựng mạng lưới liên kết và hình thành nên các chính sách, thì đối với tất cả các cái khó khăn khác thì hầu hết các trường đại học đều được xem là phải có trách nhiệm chính để khắc phục các cái khó khăn đó, thì do đó mới có thể thúc đẩy được các hoạt động giảng dạy và nghiên cứu tại khu vực các trường đại học. Và theo đó chúng tôi đưa ra một số các cái khuyến nghị như sau. Thứ nhất là chúng ta sẽ cần phải nâng cao năng lực giảng dạy cho đội ngũ giảng viên tại các trường đại học, và để nâng cao năng lực giảng dạy cũng như là nâng cao được cái mức độ tham dự vào nghiên cứu vào cái lĩnh vực sáng tạo xã hội, thì chúng ta sẽ cần phải có các cái sự hợp tác với
nhiều bên liên quan, trong đó các cái trường đại học nước ngoài, các cái đối tác nước ngoài có cái vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ nâng cao năng lực giảng dạy và nghiên cứu ở Việt Nam. Các hợp tác ở các trường đại học thì nên được thực hiện đẩy mạnh hiện với cả các cái tổ chức phi chính phủ và các tổ chức cộng đồng, và nên ở cấp độ tổ chức thay vì là cấp độ cá nhân như hiện giờ. Và một điều nữa rất quan trọng là chúng tôi ghi nhận được rằng khi mà các lãnh đạo các trường đại học nhận thức được những lợi ích của việc giảng dạy và nghiên cứu về sáng tạo xã hội thì cái trường đại học có thể được hỗ trợ rất mạnh mẽ cho các hoạt động về nghiên cứu và đào tạo. Thì các cái lợi ích của nghiên cứu, đào tạo, giảng dạy sáng tạo xã hội thì cần được làm rõ đối với cả các lãnh đạo các trường đại học, để từ đó chúng ta có hỗ trợ và hậu thuẫn tốt hơn. Và tiếp theo là chúng ta cũng cần phải thiết kế làm rõ hơn, quảng bá rõ hơn các cái khái niệm của sáng tạo xã hội, cũng như là có các cái thiết kế về các thang đánh giá về cái tác động xã hội của các chương trình sáng tạo xã hội tại Việt Nam. Và theo đó chúng ta có thể có cái nền tảng để từ đó có các cái chính sách hỗ trợ tính phù hợp và nâng cao được sự nhận thức của xã hội đối với cả hoạt động sáng tạo xã hội ở chúng ta ở Việt Nam. Đó là cái bài trình bày của tôi. Tôi xin cảm ơn các quý vị đã lắng nghe. Xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thị Thảo. Và sau đây thì tôi xin được trân trọng giới thiệu bài tham luận thứ 3 của phiên toàn thể ngày hôm nay sẽ được trình bày lời Phó Giáo sư Tiến sĩ Trương Thị Đăng Thắng, người sáng lập và hiện là giám đốc Trung tâm Sáng tạo Xã hội và khởi nghiệp trường Đại học Kinh tế Quốc dân. Cô Đăng Thắng được phong hàm Phó Giáo sư từ năm 2014 và được mời làm giáo sư thỉnh giảng tại Trung tâm Sáng tạo Xã hội Đại học Cambridge, Vương quốc Anh. Các lĩnh vực nghiên cứu và giảng dạy của Phó Giáo sư Thắng bao gồm sáng tạo xã hội, khởi nghiệp xã hội, trách nhiệm xã hội và quản trị công ty. Phó Giáo sư Trương Thị Đăng Thắng hiện đảm nhiệm nhiều vị trí cố vấn quan trọng như thành viên cố vấn Hội đồng Anh khu vực Đông Nam Á về doanh nghiệp xã hội, tổ phó tổ công tác đề án thúc đẩy khởi nghiệp trong các nhà trường của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Phó Giáo sư Trương Thị Đăng Thắng được ghi nhận như là người xây dựng hệ sinh thái cho hoạt động kinh doanh tạo tác động tại Việt Nam. Bản thân Phó Giáo sư Thắng và CSIE đã nhận được nhiều giải thưởng và nghiên cứu cũng như đóng góp cho thúc đẩy đổi mới, sáng tạo và khởi nghiệp và tác động xã hội. Xin trân trọng mời giáo sư Trương Thị Đăng Thắng. Kính thưa các nhà khoa học, kính thưa quý vị đại biểu, báo cáo nghiên cứu này là sản phẩm của nghiên cứu các nhà nước thực hiện về nghiên cứu dân, và đây mới chỉ là báo cáo sơ bộ dựa trên việc xử lý nhanh các dữ liệu điều tra khảo sát được hoàn thành trong tháng 7 năm 2020. Trước hết thì sau đây là một tham luận chính trong hội thảo về sáng tạo khởi nghiệp. Thì chúng ta đều biết rằng là mô hình doanh nghiệp xã hội là một hình thái của sáng tạo xã hội, và khởi nghiệp doanh nghiệp xã hội cũng là một lựa chọn nói chung, và đặc biệt là impact startup, tức là khởi nghiệp tạo động thì cũng là một hình thái của sáng tạo xã hội. Ở bên cạnh đó thì cũng được 5 năm kể từ khi luật doanh nghiệp 2014 có hiệu lực với cái việc doanh nghiệp xã hội ra đời, và cần thiết là thời điểm chúng ta đánh giá kết quả của doanh nghiệp 2014 lên cái thị trường xã hội cũng như tác động của sự kết quả và nhận diện các yếu tố nào quan trọng đến yếu tố nào quan trọng tác động đến cái khu vực doanh nghiệp xã hội, và từ đó đưa ra những kiến nghị về pháp lý, chính sách cũng như các biện pháp các bên trong hệ sinh thái để thúc đẩy phát triển khu vực doanh nghiệp xã hội cũng như xã hội Việt Nam. Trước hết thì về pháp lý đối với doanh nghiệp xã hội thì cái nghị định xã hội được giới thiệu ở Việt Nam vào năm 2008. Tuy nhiên thì vào năm 2014 với những nỗ lực của các tổ chức chuyên gia và các tổ chức quốc tế thì doanh nghiệp xã hội được đưa vào luật doanh nghiệp sửa đổi và có hiệu lực từ 1 tháng 7 năm 2015. Và trong đó thì trong luật doanh nghiệp 2014 thì đưa ra khái niệm về doanh nghiệp xã hội như sau. Thứ nhất là đăng ký theo luật doanh nghiệp có mục tiêu xã hội môi trường rõ ràng và cam kết tái đầu tư ít 50% lợi nhuận để phục vụ mục tiêu xã hội môi trường đăng ký. Còn chương trình để ghi nhận về doanh nghiệp xã hội thì doanh nghiệp cần nộp cái cam kết xã hội môi trường cho cơ quan quản lý kinh doanh, trong đó nêu rõ mục tiêu xã hội môi trường, nêu rõ tỷ lệ lợi nhuận tái đầu tư ít nhất là 50% cho đến tối đa 100%,
và những cam kết đó sẽ được thực hiện báo cáo trên cổng thông tin đăng ký kinh doanh. Bên cạnh luật doanh nghiệp thì bộ luật dân sự năm 2015 cũng có đề cập đến cái doanh nghiệp xã hội, là tôi sẽ đề cập câu chuyện này. Năm 2017 thì luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng là một nền tảng để tạo điều kiện ở đó khu vực doanh nghiệp xã hội thuận lợi để từng chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ 2017. Và từ cái thông qua các hoạt động nghiên cứu khuôn khổ pháp lý và chính sách cho doanh nghiệp xã hội ở Việt Nam cũng như là ở trên thế giới, thì nhóm nghiên cứu có một số quan sát như sau. Thứ nhất là chúng tôi quan sát thấy rằng là có một điểm xung đột trong bộ luật của Việt Nam về đối với doanh nghiệp xã hội. Trong luật doanh nghiệp 2014 thì coi doanh nghiệp xã hội là các công ty thương mại có mục tiêu chính là đi tìm kiếm lợi nhuận và lợi nhuận được chia lại cho thành viên. Trong đó thì luật doanh nghiệp luật dân sự 2015, bộ luật dân sự 2015 lại xác định doanh nghiệp xã hội là pháp nhân phi thương mại, tức là không có mục tiêu chính là tìm kiếm lợi nhuận, và nếu có lợi nhuận thì không được phân chia cho các thành viên. Nếu mà tham chiếu cái luật nếu tham chiếu với cái luật CIC, tức là Community Interest Company, tức là công ty vì lợi ích cộng đồng, tức là cái mô hình tương đương về doanh nghiệp xã hội của Anh ấy, thì có thể thấy rằng là cách tiếp cận cái khái niệm về CIC của Vương quốc Anh thì nó gần với cách tiếp cận ở luật dân sự 2015 hơn, tức là doanh nghiệp CIC của Vương quốc Anh lại cho thành viên. Quan sát thứ hai từ các quan sát về pháp lý chính sách thì tôi thấy rằng là mặc dù cái ví dụ ban đầu của những người làm luật doanh nghiệp 2014, đặc biệt là cái vai trò của CM khi đưa cái khái niệm doanh nghiệp xã hội vào luật, thì đằng sau đó là có rất nhiều các cái dụng ý để việc đưa có thể thúc đẩy chính sách hỗ trợ đặc biệt và hỗ trợ cho một doanh nghiệp xã hội đặc biệt về thuế và ưu đãi về thuế. Tuy nhiên cho đến nay cũng chưa có chính sách nào cụ thể để dành riêng cho doanh nghiệp xã hội cả. Thứ ba là trong quá trình phỏng vấn các doanh nghiệp xã hội thì chúng ta nhận thấy rằng là cái thông lệ để đăng ký và điều chỉnh cái thông tin để đăng ký kinh doanh liên quan doanh nghiệp xã hội là rất khác nhau ở các địa phương khác nhau. Quy trình về cơ bản đều là điền và nộp cái bản cam kết xã hội môi trường cho cơ quan đăng ký kinh doanh địa phương. Tuy nhiên chúng tôi thấy rằng có một số ít các doanh nghiệp thì đã có bổ sung và điều chỉnh rõ ràng cái nội dung đó trong cái giấy phép kinh doanh, giấy đăng ký kinh doanh. Các doanh nghiệp xã hội đăng ký ở thành phố lớn như là Thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi có quan sát thấy có báo cáo trên cái trang web đăng ký kinh doanh của Sở Kế hoạch Đầu tư. Tuy nhiên thì sau thời gian thì có một số doanh nghiệp vẫn còn báo cáo đó, và một số doanh nghiệp không còn dùng báo ở đó nữa. Và đặc biệt các doanh nghiệp xã hội mà đăng ký ở các tỉnh khác ngoài các thành phố lớn, và đặc biệt ở các khu vực vùng sâu vùng xa đăng ký ở cấp huyện chẳng hạn, thì phần lớn là chỉ dừng lại là một cái bản cam kết cho cái cơ quan quản lý kinh doanh và dừng lại đó, và họ không nhận được bất kỳ một cái hướng dẫn cụ thể nào, và đặc biệt là không có một cái cơ chế giám sát báo cáo nào liên quan đến câu chuyện về doanh nghiệp xã hội này. Quan sát thứ liên quan đến cái việc thực thi đó là hoàn toàn thiếu vắng các hoạt động báo cáo giám sát thực hiện cam kết xã hội và môi trường mà các doanh nghiệp đã nộp lên cho cơ quan đăng ký kinh doanh. Tức là các doanh nghiệp nộp như thế mà đến nay đã không hề có một hoạt động để giám sát cái việc thực thi cái quan trọng như thế nào. Mặc dù một trong những nghĩa vụ của doanh nghiệp xã hội đó là doanh nghiệp xã hội phải thông báo cam kết thực hiện cái xã hội môi trường cho cơ quan đăng ký kinh doanh để công khai trên cổng thông tin quốc gia về đăng ký doanh nghiệp khi thành lập doanh nghiệp trong quá trình hoạt động. Tuy nhiên số lượng doanh nghiệp xã hội được công khai trên cổng thông tin quốc gia mà do nhóm nghiên cứu chúng tôi được thì nhỏ hơn 100 doanh nghiệp, và những doanh nghiệp xã hội lớn như chúng tôi chẳng hạn là những doanh nghiệp đầu tiên đăng ký doanh nghiệp xã hội, chúng tôi không tìm được báo cáo đó ở trên cái cổng thông tin. Điều này có thể thấy rằng là có một vấn đề về cái tính liên kết trong cái ứng dụng quản lý về cập nhật các thông tin cam kết xã hội môi trường trong cái ứng tổng của quản lý các kinh doanh của các doanh nghiệp. Quan sát thứ 5 đó là thông qua cái nghiên cứu hệ thống pháp lý về doanh nghiệp xã hội của một số nước trên thế giới, chúng tôi nhận thấy có rất nhiều khác biệt giữa luật của Việt Nam và các nước thế giới. Tuy nhiên điểm khác biệt lớn nhất mà bản thân chúng tôi cũng thấy là khá tất nhiên khi mà trong đó là gì ạ? Đó là riêng ở trong Việt Nam, luật doanh nghiệp Việt Nam là cho phép
các doanh nghiệp xã hội khi mà họ kết thúc cái sứ mệnh xã hội của họ, họ phải chuyển đổi lại thành doanh nghiệp thương mại thông thường. Thì cái điều này là tôi không thể quan sát được ở các cái hệ thống pháp lý khác. Bởi vì nguyên lý thì là khi mà chúng ta thành lập cái doanh nghiệp xã hội thì chúng ta có một sứ mệnh xã hội một cách rõ ràng, và nếu mà chúng ta không có chúng ta không thể theo đuổi nữa thì chúng ta phải đóng cửa doanh nghiệp đó, và thường là cái giá trị còn lại của doanh nghiệp đó sẽ chuyển giao cho các tổ chức và các hoạt động có mục đích xã hội lớn, chứ không có cái câu chuyện là chúng ta có thể chuyển đổi qua chuyển lại lúc là xã hội lúc là thương mại. Thì đấy là một quan sát của chúng tôi rất là khác biệt so với lại các nước thế giới. Tuy nhiên mặc dù ở trên thì chúng tôi đề cập đến cái việc là hoàn toàn thiếu vắng các chính sách ưu đãi dành cho doanh nghiệp xã hội, tuy nhiên thì nếu mà coi doanh nghiệp xã hội là một doanh nghiệp thì có thể thấy rằng là hiện tại vẫn có thể có một số các doanh nghiệp, một số các chính sách mà doanh nghiệp xã hội vẫn đang và có thể hưởng lợi, ví dụ như các hoạt động về đào tạo nâng cao năng lực, để các hoạt động truyền thông, cuộc thi, các chương trình ưu đãi về cơ bản là miễn phí thông qua các chương trình về sáng tạo và khởi nghiệp quốc gia như đề án 44, đề án 6.5 và đề án 939. Bản thân CCI cũng đã sử dụng các nguồn lực này để hỗ trợ các doanh nghiệp xã hội và doanh nghiệp lao động xã hội rất là nhiều. Rồi các chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp vừa nhỏ theo luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa nhỏ đến 2017, và đặc biệt là các doanh nghiệp mà ưu tiên sử dụng lao động khuyết tật, rồi các doanh nghiệp xã hội mà kinh doanh các ngành nghề như là nông nghiệp, hay là có các nhóm phục vụ các nhóm đối tượng từ thế hoặc là ở các vùng xa thì vẫn được hưởng lợi từ các cái cơ chế ưu đãi hiện tại. Với tư cách là một người nghiên cứu cũng khá chuyên sâu về doanh nghiệp xã hội trong nhiều năm liền, thì bản thân tôi cũng có một số cái quan sát, và ở đây tôi cũng có một cách rộng, đúng không ạ, nó hơi có tính văn học một chút về các cái giai đoạn phát triển của khu vực doanh nghiệp xã hội Việt Nam. Chủ yếu là nó thể hiện cái thay đổi về nhận thức và quan điểm của cộng đồng về các cái doanh nghiệp xã hội trong các thời gian vừa qua như thế nào. Giai đoạn 2018-2012 tôi gọi đó là giai đoạn gọi là giai đoạn khuyến khích. Giai đoạn khuyến khích đó là gì ạ? Ở đó là lúc đó cái khái niệm doanh nghiệp xã hội mới được ở nước Việt Nam, và lúc đó được vì nó là một khái niệm mới và nó được coi là một cái giải pháp để mà chuyển đổi mô hình cho các tổ chức phi lợi nhuận. Lúc đó đang bị giảm cái nguồn fund tài trợ của các nhà tài trợ nước ngoài rất nhiều, và đấy là một cái lựa chọn để chuyển đổi mô hình có thể bền vững tài chính hơn. Và cái nghiên cứu của CM cũng như là CICIC và của em vào năm 2012 công nhận số lượng doanh nghiệp ước tính khoảng dưới 180 doanh nghiệp xã hội, tức là với chưa có được doanh nghiệp gọi, tức là doanh nghiệp xã hội mà các hình thức phát triển khác nhau. Giai đoạn 2 là giai đoạn 2013 và 2015. Cái giai đoạn này tôi gọi là cái giai đoạn gọi là high expectation, tức là cái giai đoạn kỳ vọng cao. Giai đoạn này là cái giai đoạn mà các tổ chức đang vận động trong cái việc đưa doanh nghiệp xã hội vào chính thức vào hệ thống pháp lý Việt Nam, và kết quả là năm 2014 chúng ta có cái luật doanh nghiệp sửa đổi, và cũng là giai đoạn mà cả cái khu vực doanh nghiệp xã hội thì đang kỳ vọng là khi một luật doanh nghiệp có hiệu lực và các văn bản hướng dẫn sẽ có rất nhiều các cái chính sách có lợi cho khu vực doanh nghiệp xã hội. Và vì là lúc đó mọi người kỳ vọng rất cao, thì chính vì thế nên là cái số lượng bắt đầu đăng ký, và đặc biệt là các doanh nghiệp tự gọi mình, chúng tôi gọi là self-identify, các doanh nghiệp tự gọi mình doanh nghiệp xã hội tăng lên, và thêm vào nữa tức là các key players, các tổ chức trung gian, các tổ chức hỗ trợ bắt đầu tham gia nhiều hơn vào trong hệ sinh thái. Và ước tính thì năm 2015 thì có khoảng 500 doanh nghiệp xã hội có thể self-identify, tức là tự gọi mình doanh nghiệp xã hội. Giai đoạn 2016-2018 thì tôi đặt tên đó là giai đoạn hạ nhiệt. Hạ nhiệt là giai đoạn như thế nào? Với kỳ vọng ở giai đoạn trên, tuy nhiên thì sau đó chúng ta trước nói là nó không có chính sách hỗ trợ cụ thể nào cả, đặc biệt là các ưu đãi thuế, và các cơ quan đăng ký kinh doanh thì về cơ bản cũng được đào tạo về cái mô hình doanh nghiệp xã hội, nên các doanh nghiệp gặp khá là nhiều khó khăn trong cái việc đến để tham vấn về việc làm thế nào để đăng ký, cũng như là các vận hành, rồi nó có thuế như thế nào, rồi giám sát như thế nào với lại cái mô hình doanh nghiệp xã hội. Bên cạnh đó, trong một số các diễn đàn khác nhau, các nhà làm luật cũng có phản hồi với doanh nghiệp xã hội rằng là doanh nghiệp xã hội về cơ bản đã được đưa vào doanh nghiệp, cách tiếp cận đó là doanh nghiệp xã hội là doanh nghiệp, và đầu tiên là doanh nghiệp và phải có lợi nhuận,
và mức lợi nhuận cũng là một mục tiêu rất quan trọng đối với lại các doanh nghiệp xã hội. Chính vì thế nó cũng làm điều chỉnh các cái kỳ vọng của khu vực này. Và cái giai đoạn 2016-2018 là chúng ta bắt đầu tính đến cái lượng doanh nghiệp xã hội được đăng ký theo luật doanh nghiệp 2014. Thì ước tính của chúng tôi bản thân là có khoảng dưới 100 doanh nghiệp xã hội đăng ký vào thời điểm 2018. Tức là trung bình có khoảng 30 doanh nghiệp được đăng ký mỗi một năm, và có khoảng 1.000 cái doanh nghiệp xã hội, tức là không thuộc cái nhóm đăng ký mà gọi là self-identified, hoặc là có hình thức pháp lý tương tự như vậy. Cái giai đoạn cuối cùng là giai đoạn từ 2018 đến nay, thì chúng tôi đã đặt tên là giai đoạn chuyển hướng. Và khi kỳ vọng hạ nhiệt thì lúc đó thì lại có phong trào khởi nghiệp sáng tạo, lại là một ưu tiên lớn của chính phủ, của các bộ ngành, đồng thời có những nguồn lực từ trung ương đến địa phương. Và bản thân những người mà hỗ trợ cho khu vực doanh nghiệp xã hội cũng thấy rằng là quan sát thấy rằng là chưa có sự thay đổi mạnh mẽ về số lượng cũng như tác động xã hội của khu vực doanh nghiệp xã hội khi từ có đội doanh nghiệp. Và chính vì thế các tổ chức hỗ trợ đã được chuyển hướng bằng việc thay vì tập trung vào phát triển các doanh nghiệp xã hội thuần túy với cái số lượng xã hội cao cả, thì thông thường là lớn các cái doanh nghiệp này thì hướng sang thúc đẩy cái tinh thần kinh doanh sáng tạo xã hội, hay là social innovation, rồi social entrepreneurship, tức là khởi nghiệp xã hội, còn lại chủ Oxfam, hay là doanh nghiệp phát triển bền vững của BCCI, hay là Impact Startup, doanh nghiệp khởi động của năm 4 và Techfest, thì rất nhiều các cái từ khóa từ 2018 được sử dụng thay cho câu chuyện doanh nghiệp xã hội, và nó được kết hợp với câu chuyện về startup movement gần đây. Và một câu hỏi tiếp theo là hiện nay thì khu vực doanh nghiệp xã hội nó như thế nào sau 5 năm? Để mà trả lời rằng là hiện nay có bao nhiêu doanh nghiệp xã hội đăng ký thì chúng tôi chỉ được nó là bao nhiêu doanh nghiệp xã hội. Bởi vì tại sao? Bởi vì là nhóm nghiên cứu chúng tôi thực hiện một nghiên cứu về tài nước. Chúng tôi đã hơn 5 năm để làm những nghiên cứu chuyên sâu về khu vực này rồi. Chúng tôi nhận được cái danh sách từ tổng thống kê thì là 50 doanh nghiệp xã hội. Chúng tôi nhận danh sách cung cấp bởi tổng tin đăng ký kinh doanh quốc gia thì có gần 1.000 doanh nghiệp xã hội đăng ký. Tuy nhiên thì khi mà chúng tôi kiểm tra chéo gọi điện, đặc biệt là các doanh nghiệp của tỉnh, thì rất nhiều doanh nghiệp nói là không, chúng tôi không đăng ký đâu. Chính vì thế tôi cũng không biết là cái số lượng chính xác là bao nhiêu. Tuy nhiên từ góc độ của nhóm, khi mà nhóm tìm cái từ khóa là xã hội và doanh nghiệp xã hội trên cái cổng thông tin quốc gia, và trước cái việc kiểm tra là có cái bản báo cáo về cam kết xã hội ấy, thì nhóm nghiên cứu là có được một danh sách khoảng 200 doanh nghiệp. Đúng lại trong giờ chúng tôi vẫn chưa chốt được rằng là chưa biết được chính xác là cái số lượng là doanh nghiệp xã hội đăng ký là bao nhiêu. Về quy mô trung bình của doanh nghiệp xã hội ở Việt Nam hiện tại là như thế nào dựa trên nghiên cứu vừa qua trên khu vực doanh nghiệp xã hội Việt Nam, thì có thể thấy là quy mô trung bình của doanh nghiệp xã hội là có nhân sự khoảng 35 nhân viên. Các cái ngành nghề chính tập trung vào là đầu tiên là giáo dục đào tạo, 2 là nông nghiệp, 3 là công nghệ, 4 là tư vấn hỗ trợ kinh doanh, và thứ 5 là du lịch. Doanh thu trung bình vào năm 2018 là 1,7 tỷ đồng, năm 2019 là 26 tỷ đồng. Lợi nhuận trung bình là 18% so với lại 1,7 tỷ đồng và năm 2019 là 15%. Mặc dù là 15% so với 2019 nhưng mà giá trị tuyệt đối thì lớn hơn so với 2018. Các nguồn doanh thu chính của doanh nghiệp xã hội thì vẫn chủ yếu đến thị trường, tức là 71% là đến từ bán trực tiếp người tiêu dùng. Tiếp đó là đến từ cái việc là B2B, tức là đến các doanh nghiệp khác, và khoảng 10% doanh thu đến từ khu vực công. Thì cái 10% doanh thu đến khu vực công này cũng là một con số rất là đáng mừng, bởi vì một trong những động cơ của cái việc nghiên cứu và vận động cho chính sách của chúng tôi đó là cái việc làm thế nào để có doanh nghiệp xã hội trở thành ưu tiên về việc là
có thể tiếp cận được với cái dịch vụ mua sắm công của chính phủ. Và các doanh nghiệp xã hội trong một nghiên cứu này thì còn của Việt Nam nói chung còn khá non trẻ, trung bình thì là khoảng 3 lần, tức là khoảng từ lần đầu tiên 16. Các doanh nghiệp xã hội thì về các bản đều ghi nhận tăng trưởng dương về kết quả tài chính, bao gồm cả doanh thu, lợi nhuận và lợi nhuận chính lại, cũng như là có sự tăng lên về thực hiện mục tiêu xã hội của mình. Ví dụ như là có 60% các doanh nghiệp có ghi nhận tăng về quy mô lao động, tất cả việc làm nhiều hơn cho cộng đồng địa phương, và 52% doanh nghiệp có tăng về thu nhập trong lao động. Và cái kết quả này thì khá phù hợp các hướng trước đây về khu vực doanh nghiệp xã hội, là có cái số lượng các doanh nghiệp, tỷ lệ các doanh nghiệp có báo cáo có lãi cao hơn so với doanh nghiệp thương mại thông thường. Ngay cả trong tháng 4 năm 2020 thì nhóm nghiên cứu của chúng tôi dân đã làm một cái báo cáo nghiên cứu về ảnh hưởng Covid-19 lên các doanh nghiệp xã hội, thì chúng tôi vẫn thấy rằng là các doanh nghiệp xã hội vẫn rất là nỗ lực, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn, nỗ lực để tiếp tục thực hiện cái sứ mệnh xã hội của mình, vẫn hỗ trợ các nhóm người lợi của mình, mặc dù bản thân họ cũng gặp rất nhiều khó khăn trong kinh doanh. Một trong những cái vấn đề mà nghiên cứu được thực hiện đó là chúng tôi xem xét các yếu tố về mặt môi trường của hệ sinh thái nó tác động đến doanh nghiệp xã hội như thế nào. Thì có 3 nhóm yếu tố mà chúng tôi xem xét, đó là yếu tố về chính sách pháp luật, yếu tố thị trường và yếu tố về mối quan hệ của doanh nghiệp với lại cái hệ sinh thái nói chung. Thì thông qua xử lý dữ liệu, điều tra, khảo sát của doanh nghiệp xã hội và chạy mô hình nghiên cứu thì chúng tôi đã có một số quan sát như sau. Thứ nhất là doanh nghiệp xã hội đánh giá các quy định pháp luật về sự liên quan đến doanh nghiệp xã hội cũng như hỗ trợ doanh nghiệp xã hội có nhiều cái thay đổi tích cực hơn cả. Các cái thủ tục hành chính thuận lợi hơn so trước đây. Tuy nhiên thì chủ yếu là sự cải thiện chung về thủ tục hành chính công. Và tuy nhiên thì cái ưu đãi cho doanh nghiệp xã hội thì lại về cơ bản không có gì được cả. Về đánh giá về mối quan hệ của doanh nghiệp xã hội đối với các tố phần của hệ sinh thái, thì cái mối quan hệ của doanh nghiệp xã hội với nhóm doanh nghiệp thương mại là có nhiều thay đổi tích cực nhất. Tiếp đó là cái cải thiện với các tổ chức tôn tạo và các tổ chức truyền thông, và ít nhất là cái mối quan hệ được cải thiện ít nhất đó là với các tổ chức cung cấp tín dụng. Thì cái quan sát này có thể thấy rằng là ví dụ như trước năm 2016 ấy, thì khái niệm các tổ chức tôn tạo gần như là chưa xuất hiện ở Việt Nam. Tuy nhiên thì ở trong cái nghiên cứu năm 2020 thì các doanh nghiệp xã hội lại đánh giá khá là tích cực, thì có thể thấy rằng là bản thân các doanh nghiệp xã hội cũng được hưởng lợi từ cái hệ sinh thái khởi nghiệp và đổi sáng tạo nói chung ở Việt Nam, chứ không chỉ là cái hệ sinh thái cho doanh nghiệp xã hội. Và về khi mà chúng tôi chạy cái kết quả phân tích thống kê thì có thể thấy rằng là khi mà các cái khung pháp lý và chính sách có nhiều tích cực và cả thị trường và các mối quan hệ với các tố phần của sinh thái thì sẽ dẫn đến cái gia tăng kết quả về mặt tài chính cũng như là về thực hiện sứ mệnh xã hội của các doanh nghiệp xã hội. Điều này thì khẳng định tầm quan trọng của hệ thống chính sách pháp luật cũng như là cái vai trò của sinh thái trong cái thúc đẩy cái khu vực doanh nghiệp mang sứ mệnh hết này. Một số các cái khó khăn, rào cản và nhu cầu thì chắc là tôi cũng xin phép là cũng sẽ bỏ qua, bởi vì nó cũng rất là tiêu biểu cho bất kỳ một doanh nghiệp khởi nghiệp và các doanh nghiệp vừa nhỏ thôi, từ câu chuyện nhân sự đến marketing cho đến nhân lực cho đến kinh doanh, cũng như là câu chuyện về không thiếu, đặc biệt là ví dụ như là tiếp cận về thông tin rồi hỗ trợ pháp lý, thuế. Tuy nhiên thì doanh nghiệp xã hội thì có một cái câu chuyện là rất là khó thu hút người tài, không chỉ với câu chuyện là một doanh nghiệp siêu nhỏ và cái thủ lao không hấp dẫn, nhưng lại có một lý do nữa là thì là nhân sự nó phải phù hợp với giá trị nữa, nó lại phải thêm một cái giá trị kép nữa. Tức ngoài cái giá trị là mình có hiệu quả của công việc thì phải thêm là cái giá trị mình theo đuổi, giá trị cá nhân ấy, có phù hợp với doanh nghiệp nữa hay không. Một yếu tố nữa đó là một cái đặc điểm nữa của doanh nghiệp xã hội, đấy là doanh nghiệp xã hội được quyền nhận tài trợ giống như các tổ chức NGO, nhưng mà bởi vì họ là doanh nghiệp họ cũng không chuyên về NGO nên chính vì thế họ không biết cách thức để nhận tài trợ, và cái quy trình lại phải làm việc với các cái sở và các ngành nó khác với quy trình của doanh nghiệp thông thường. Thì đấy là những cái đặc điểm rất đặc biệt của doanh nghiệp thương mại thông thường. Về tác động xã hội của doanh nghiệp xã hội thì
các sứ mệnh xã hội mà các doanh nghiệp xã hội theo đuổi nhiều nhất đó là tạo việc làm cho nhóm yếu thế, rồi nâng cao chất lượng cuộc sống, bảo vệ môi trường, thúc đẩy giáo dục và giải quyết vấn đề hòa nhập xã hội cho nhóm yếu thế và đề hóa. Và các nhóm đối tượng hưởng lợi chính thì là những cái nhóm mà sẽ tổn thương rồi đồng bào dân tộc thiểu số, tật và nhân viên công ty, và cuối cùng là dân địa phương. Thì quý vị có thể đọc trên slide. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta nói đến cái câu chuyện về tác động xã hội hoặc là vai trò của doanh nghiệp xã hội đối với cộng đồng, đối với sự phát triển xã hội của một cái quốc gia hay một địa phương, thì phải nhìn vào cái câu chuyện tác động lâu dài của nó đối với chất lượng cuộc sống của những người lao động, và cái phương pháp mà chúng ta có thể đo lường cái tác động xã hội đó ở đây chúng ta áp dụng đó là so sánh cái sự khác biệt về chất lượng cuộc sống của người hưởng lợi trước và sau khi có cái sự tham gia và can thiệp của xã hội với cái nhóm hưởng lợi đó. Thì từ kết quả khảo sát thì nhóm nghiên cứu thấy rằng là trước khi có sự tham gia của doanh nghiệp xã hội thì các đối tượng hưởng lợi gặp rất nhiều khó khăn trong việc tiếp cận các dịch vụ và hỗ trợ xã hội với các mức điểm trung bình nhỏ hơn 3, và các phương án trả lời chủ yếu nghiêng về khả năng tiếp cận là không tốt và rất không tốt, như là các tiếp cận nguồn lực tài chính, rồi ưu đãi, rồi họ là những người ít khả năng tiếp cận về các dịch vụ y tế, chăm sóc sức khỏe, rồi môi trường làm việc chưa tốt, công việc việc làm không ổn định. Và sau khi nhận được cái sự hỗ trợ của ngành hưởng lợi của doanh nghiệp, thì thấy là cái khoảng chênh lệch về điểm số đều mang giá trị dương, có nghĩa là cái sự thay đổi rất tích cực đối với lại việc tiếp cận với các dịch vụ hỗ trợ xã hội. Và các cái có cái sự thay đổi rất là rõ nét, ví dụ như câu chuyện là họ người hưởng lợi nhận được sự hỗ trợ khi mà họ cần cái sự hỗ trợ cần thiết, rồi họ có một lời tốt hơn, họ tham gia vào các mạng lưới hỗ trợ và có công ăn việc làm ổn định hơn, có thu nhập tốt hơn. Và bên cạnh cái việc mà xem xét cái tác động lên hưởng lợi thì nhóm nghiên cứu cũng có xem xét cái tác động của doanh nghiệp xã hội lên cái cộng đồng địa phương, nơi mà doanh nghiệp xã hội đặt cái trụ sở của mình. Thì đa số người hưởng lợi đều cho rằng là các hoạt động của doanh nghiệp xã hội đã và đang tạo ra những tác động tích cực đến cộng đồng, và điểm trung bình các tiêu chí dao động từ 3,6 đến 4,21 trên 5, với đại đa số người hưởng lợi trả lời đồng ý và hoàn đồng ý. Trong đó thì người hưởng lợi phải đánh giá cao đối với các cái tiêu chí để tạo điều kiện cho nhóm yếu thế và người tốt hơn cộng đồng, và nâng cao ý thức người dân địa phương bảo vệ môi trường, phát triển sản phẩm thân thiện môi trường, giúp người yếu thế có tiếng nói hơn cộng đồng, và giúp cho người dân địa phương hiểu rõ hơn về cộng đồng. Và sau cuối cùng chúng tôi thì sau khi giả soát các văn bản quy hoạch luật cũng như là nghiên cứu thực hiện, thì nhóm có đưa ra rất là nhanh các một số các khuyến nghị 6 khuyến nghị sau đây. Thứ nhất là cần thống nhất cái cách tiếp cận của doanh nghiệp xã hội trong luật doanh nghiệp hình sự, và chắc chắn sẽ giải quyết được cái xung đột trong các văn bản quy hoạch pháp luật. Đúng lại là gì, và doanh nghiệp xã hội là lợi nhuận hay là không lợi nhuận, thương mại thương mại. Nghiên cứu cung cấp bằng chứng thực nghiệm trên quy mô lớn về tính ưu việt của mô hình doanh nghiệp xã hội trong việc thúc đẩy tính bền vững và kinh tế xã hội môi trường. Các doanh nghiệp thì xã hội thì vừa ghi nhận có lãi này, có tăng trưởng doanh thu lợi nhuận thường, đồng thời lại có tính bao trùm cao, công sự cao, vừa trao quyền vừa cung cấp cơ hội về mặt công việc làm và chất lượng cuộc sống của nhóm yếu thế, và cải thiện chất lượng cuộc sống của cộng đồng, và lại có cái xu hướng là thân thiện về mặt thân thiện về môi trường trong việc kinh doanh. Và chính vì thế doanh nghiệp xã hội cần thiết được ghi nhận như là một cái cánh tay nối dài của chính phủ trong việc giải quyết các vấn đề xã hội địa phương, và đây cũng là một thông lệ trên thế giới của nhà nước. Cái khuyến nghị thứ ba đó là từ cái việc ghi nhận vai trò như vậy thì cần có một định nghĩa chặt chẽ hơn về doanh nghiệp xã hội với các tiêu chí xác định rõ ràng cái vấn đề xã hội đó là gì, và cái quy mô sử dụng nhóm như thế là bao nhiêu thì được coi là doanh nghiệp xã hội như vậy chẳng hạn. Hoặc là từ cái việc của chúng ta có cái quy định chặt chẽ, có tiêu chí xác định rõ ràng rồi, thì từ đó chúng ta sẽ có cái ưu đãi cụ thể và có cái chính sách cụ thể cho hỗ trợ của doanh nghiệp xã hội. Và bên cạnh cái ưu đãi như vậy chắc chắn là sẽ phải có hoạt động giám sát về việc tuân thủ các chế độ báo cáo và thực hiện công xã hội của công ty này.
Trong cái việc nghiên cứu về thực tế chúng tôi thấy rằng là phần lớn những nước mà có khung pháp lý doanh nghiệp xã hội thì họ đều có cơ quan quản lý nhà nước chuyên trách về doanh nghiệp xã hội như ở Anh hay là Hàn Quốc hay Thái Lan. Để cái cơ quan quản lý nhà nước này thì sẽ tạo một cái đầu mối một cửa thông tin cũng như là quản lý và hỗ trợ cho doanh nghiệp xã hội. Ví dụ như ở Việt Nam nếu chúng ta coi doanh nghiệp xã hội là doanh nghiệp vừa nhỏ thì thông thường có thể là sẽ dưới sự quản lý của phát triển doanh nghiệp của Bộ Đầu tư. Nếu mà chúng ta coi là một cái hình thái của doanh nghiệp khởi nghiệp thì có thể dưới của Natech của anh Phất ở đây và rất là Natech thì cũng khá là giống với trường hợp của Magic của Malaysia. Thì trong Magic có một bộ phận rất là mạnh về social innovation, về social ownership liên quan đến việc thúc đẩy các startup. Nếu mà chúng ta coi doanh nghiệp xã hội là một mô hình lai ghép cả kinh tế xã hội và mục tiêu xã hội là chính yếu thì có thể dưới sự quản lý của Bộ Lao động Thương binh Xã hội như trường hợp Hàn Quốc thì lại doanh nghiệp xã hội dưới sự quản lý của Bộ Lao động Thương binh Xã hội như chẳng hạn. Và cái khuyến nghị thứ 5 đó là cần thiết, và cái này chúng tôi khảo sát rất nhiều doanh nghiệp xã hội nghĩ rằng là cần thiết để thiết lập một mạng lưới hiệp hội cho doanh nghiệp xã hội để có thể đại diện cho khu vực này có tiếng nói tập trung cho các doanh nghiệp này. Và cuối cùng là nghiên cứu cũng cung cấp bằng chứng về việc doanh nghiệp xã hội có cái kết quả hoạt động tốt hơn của tài chính của xã hội nhờ vào cái mối quan hệ tích cực với các thành phần hệ sinh thái. Trong đó thì cái sinh thái đó được hưởng lợi từ cái sinh thái khởi nghiệp sáng tạo nói chung của quốc gia rất là nhiều. Chính vì thế nên là có thể chỉ cần là sử dụng một phần nhỏ cái nguồn lực của cái khởi nghiệp sáng tạo hiện nay cho khởi nghiệp xã hội hoặc là sáng tạo xã hội thì chắc chắn có thể có được những tác động đáng kể lên cái sự phát triển của khu vực sáng tạo xã hội và doanh nghiệp xã hội ở Việt Nam nói chung. Vâng, thì rồi tôi có một cái bài trình bày cũng khá là dài bởi vì đây cũng là một nghiên cứu cũng khá lớn của nó. Vâng, xin cảm ơn. Xin được trân trọng cảm ơn Phó giáo sư tiến sĩ Trương Thị Đan Thắng. Ban tổ chức hội thảo mong rằng với các thông tin, đánh giá và phân tích từ các bài phát biểu cũng như tham luận đến từ các diễn giả để trình bày, các quý vị đã có những nét tóm lược về các yêu cầu đặt ra, những thành tựu cũng như những thách thức đối với hệ sinh thái đổi mới sáng tạo xã hội tại Việt Nam trong những năm vừa qua. Để đi vào chủ đề chi tiết hơn, xin mời quý vị tham gia phần thảo luận được diễn ra ngay sau đây với sự điều phối của Phó giáo sư tiến sĩ Trương Thị Đan Thắng cùng sự tham gia của ông Phạm Hồng Quất, tiến sĩ Nguyễn Hữu Hải, hai học giả quốc tế về đổi mới sáng tạo và tinh thần khởi sự kinh doanh vì xã hội, tiến sĩ Aniono từ Indonesia và giáo sư Salonga đến từ Philippines, và bà Lê, giám đốc phụ trách các vấn đề pháp lý với khu vực công và truyền thông của Coca-Cola khu vực Đông Dương. Toàn đi. Bây giờ cái máy mời mọi người vào trong cái thảo. Đúng người cho mình đâu. Bởi vì em bảo một máy
Mic kia tạo. Wow. Thank you, panelists. You can see that on the screen we have now 93 participants in the room. First of all, now we move to the panel discussion. Beside the two keynote speakers, Dr. Brooke from Native and Dr. Thao, I'd like to welcome the other three panelists who are joining us now for the panel discussion. Welcome Dr. Alvaro Maggiano. Dr. Ari Maggiano is a Gate Center for University Design and Operational Research at Minus University International. He received PhD research certified business models from Queensland University of Technology in Australia and Master in Public and Social Studies from University of Wales in United Kingdom. Ari's research area focused on business model innovation, social ownership, and digital transformation. So, Ari, hello. Okay. We would like to welcome also Professor Edwin Solonga from the Philippines. Professor Edwin Solonga is a development doctor, social entrepreneur, and university lecturer. His expertise is in social development, social ownership, financial education, and microfinance. He is currently chairperson of the SETI Group of Social Enterprise, which specializes in development consultancy, social responsible resource mobilization, social enterprise innovation. He is also at the same time lecturer at the Manila universities in the development studies program. And last but not least, I'd like to welcome a representative from the public sector, Ms. Lile. Ms. Lile, you may find in the agenda, she has a very impressive background. Ms. Lile joined Coca-Cola in 2013 as legal and public affairs and communication director of Coca-Cola in China. Before joining Coca-Cola, she is in all aspects of legal work, government affairs, and ethics and compliance of global cosmetic firms. She's doing lots of works related to with American Chamber of Commerce for a long time, and I just one of the last sentences in 2016, she was elected to the chair of AmCham Vietnam as the first Vietnamese woman holding this chairmanship. Her background when reading this out. She also received ASEAN Women Entrepreneur Award for her leadership to contribute to local women business community in Vietnam. Ms. Lile holds a Bachelor of Degree in Law in Vietnam, Swinburne University of Technology, Australia, and finally in May 2019 recently, she outstanding accomplished and received the Women Leadership Forum certificate offered by Harvard Business School in the USA. So welcome to this discussion. Okay, so the panelists, you have listened to the
the context settings, about necessity for promoting innovation and entrepreneurship for sustainable development, and we have the new context, the new normals to face with, and we need to adapt that kind of new context. Um, and we all the first three presentations, we talk only about the Vietnamese context. So as we have two national guests here, I will first share thoughts and also echo about the actually for 5 minutes about the ecosystem for impact startup or social entrepreneurship or social innovation in your own country, and any like difference or similarities with Vietnam, if you can observe. Yes, please. Just a second. Sorry, I think there is an issue with. Can you hear me with the sound? Can you hear me now? Okay, good. All right. Right. Thank you very much for the opportunity. Let me share a bit about what happened in Indonesia after uh, President Jokowi in 2014 took office. I mean, President Jokowi himself is an entrepreneur and businessman, so he understood that Indonesia need to foster entrepreneurship and startup to grow, including social entrepreneurship, because there are a lot of social entrepreneurs actually in Indonesia. Way before the country independence, it's just that we didn't know that they are social entrepreneurs, but they are developing businesses with social impact and social mission. And one of the mission at that time was actually to push for Indonesian independence. So there's a lot of independence movement which is funded by social enterprises in the past. There is a research in a journal of social enterprise that actually cover these stories. So it's quite interesting to know that. Back to President Jokowi in 2016, he visited Silicon Valley in the US and emphasized on the importance of technology startups in Indonesia. And since then, there is a lot of new technology startups emerging in Indonesia. We know that Gojek, actually one of the Indonesia's ride-hailing service, is quite successful, or actually is very successful in Indonesia, and now it's starting to operate in a number of countries in ASEAN. So technology entrepreneurship has been on the rise, and a lot of Indonesians are interested in developing technology platform-based startup. We've got popular e-commerce, Tokopedia, which is actually one of the popular, and how do you say that? It's actually the transaction is very high in Tokopedia. We also have Traveloka. It's the e-commerce for tourism and travel, so buying tickets and so on and so on. Unfortunately, in this COVID-19, tourism and travel has been on decline. So there's a lot of new strategy that this technology startup needs to develop. Innovation has been very important for the country, and the government of Indonesia has actually launched several initiatives, such as Making Indonesia 4.0. It's a strategy that the government has developed to support Indonesia entering the industry 4.0. There's a lot of policy support, incentives that governments are actually making or developing to pursue technology and technology entrepreneurs to flourish.
This growth in the entrepreneurship sector is also evident in the social innovation and social entrepreneurship sector. So, because of the uh, environment or the ecosystem for entrepreneurs is slowly growing after 2014, um, the social entrepreneurship sector is also starting to unfold, starting to grow. According to a recent report, the State of Social Enterprise report, actually the social enterprises in Indonesia has been growing fivefold in the last few years. This is a significant numbers and a very encouraging fact actually. And most of the social innovation and social entrepreneurship growth or social entrepreneurship startup actually are in the creative sector, which is another interesting finding that we found from the data. But despite this encouraging development, there are a number of challenges that actually entrepreneurs and social entrepreneurs are facing in Indonesia. uh, the first challenge that we identified is related to knowledge and appropriate understanding of the startup venture. This is quite interesting actually because in Indonesia we don't have garage culture. It's not like in the US or it's not like in probably in China where people becomes entrepreneur in their garage. I mean, you know the story of Apple, you know the story of Microsoft. All of them were started in the garage, in parents' garage, in houses when they were young, when Bill Gates was still young, when Steve Jobs was still young. We didn't have that culture. A lot of Indonesian parents expect their children to become employees and to become civil servants, public officials. They are. It's very obvious from the start that they're educating their children for that purposes. So we don't have that garage culture. This becomes a challenge. This becomes an issue when entrepreneurs, including social entrepreneurs, are trying to set up new business. They didn't have that experience. They don't have that experience. I call this as pre-incubation processes that's actually missing in Indonesia. So this is a big challenge. We don't know. Entrepreneurs don't know how to set up a business, how to start a business, and most importantly, entrepreneurs do not know how to fail and to bounce back from failure because that's actually a price. How do you say that? Priceless lessons. You in order to become entrepreneurs, you need to fail and you need to quickly bounce back to generate new ideas and so on and so forth. Because we don't have that garage cultures, we need to have pre-incubation facilities to be set up so that a lot of people, a lot of young people, a lot of students have the experience to fail and to start up a new business. And that's actually the role of higher education institutions. Higher education institutions can develop these pre-incubation facilities. We should create higher education institutions should create a safe space for students, for anyone, for young people to fail, to know how it feels to fail, to know how it feels to bounce back, so that when it comes to pitching or presenting to the real venture capital, they know how to do it properly. They know what is the important points that they need to deliver or they need to pitch and so on and so forth. So this pre-incubation facilities by higher education institutions should be able to replace the missing garage culture in Indonesia because of this research that we've done with British Council in a few months ago, find out that or highlights that there is an issue with higher education institutions
to set up this pre-incubation facilities. One of the important or one of the salient issue is actually the silo mentalities of higher education institution. Higher education institution has been set up as faculties, as departments, and pre-incubation facilities are multidisciplinary approach. It needs multidisciplinary approach, and it's difficult for pre-incubation processes to be confined in faculty of engineering, for example, or confined in faculty of business, confined in faculty of design. You need to have a pre-incubation facilities that bring together a lot of expertise, a lot of perspective from these different faculties. But there are opportunities to cope with these challenges, and one of the opportunities that we found from the data in Indonesia research is actually communities and partnership. Working with communities and partnerships actually helps to break down the barriers, because the tradition in universities are, because silo has become the long-standing tradition in the universities. Apparently, communities can help to provide showcases of the importance of multidisciplinary and persuade a lot of officials in the university to start rethink about how they structure their universities. So we found several success stories in a number of universities in Indonesia, in a number of higher education institutions, that at the end help to foster this pre-incubation facilities through multidisciplinary approaches, and by working with communities, by working with partners. I'm not only the local partners or local community, but also business partners. Multinational corporations are also important in serving or in playing a role as a catalyst in this process. The second opportunity that we also found from our data is actually that regional cooperation is actually important. So it's not only cooperation between universities in Indonesia, but cooperation between higher education institutions in the region, in ASEAN, to start cross-fertilize, to start having leaders to talk about university leaders to talk about best practices and how they transform the classical structures, classical university structures into a structure or into a higher education institution that is enabling for pre-incubation facilities to develop. Because in some of our interview, we found that there are similarities. This is from the Indonesian higher education institution. The impression from the Indonesian higher education institution, that there are similarities about the way universities are structured in different countries in ASEAN from their experience. So I think opportunity to collaborate between different universities is a start. It's important to develop pre-incubation or to foster pre-incubation processes across different countries in ASEAN. Thank you very much for that. I think we can discuss more on that in the discussion section. Technology startup, e-commerce. We talk about 4.1, 4.0 strategies and incubation in higher education. And I think multi-disciplinary approach is the right approach for promoting innovation and entrepreneurship among young people in higher education. But the key thing in Vietnam is most of our university in Vietnam we are a kind of specialized universities, so we have to work cross university. Not but one university cannot make a comprehensive ecosystem. So this is the specificity of Vietnamese education here. Thank you. And now we move to Professor Edwin. Can you share about the ecosystem for impact start in Philippine space?
Well, thank you very much for this invitation, and I'm joining you here from Manila, Philippines. I'm happy that there is much progress on social innovation and entrepreneurship in Vietnam, and thank you for the sharing by Ari as well. We have learned about how it is improving over time in Indonesia. In the Philippines, the ecosystem for impact startup is quite similar. There is a bill on social entrepreneurship that is pending right now on Congress, and I have actually made a support on this. And let me just share with you a very short slide that I have prepared on this one. The present bill aims to promote the growth and development of social enterprises as a means to alleviate poverty in the Philippines. It intends to pursue a poverty reduction program that promotes an environment conducive to the development and growth of a vibrant social enterprise sector engaged in poverty reduction, economic, and social development. When enacted, it will provide technical and financial assistance, incentives, and other services that are free from any condition that might infringe upon the autonomy or organizational entity of social enterprises. It must be noted, however, that this bill has yet to be enacted into law. Aside from public policy, in the social spectrum of the ecosystem, there are a number of local initiatives that promote and support social innovation and entrepreneurship. These are ideation camps and competitions that seek to support innovative and entrepreneurial programs, projects, and activities. These events provide space for aspiring and thriving social innovators and entrepreneurs to further hone their ideas and to access valuable support to jumpstart or scale up their operations. In fact, British Council Philippines was one of the partners for these camps in the past. Corollary to these ideation camps and competitions are initiatives to support social innovators and entrepreneurs. There are several organizations, including higher educational institutions, that provide vital services, including mentorship, finance, and incubation assistance, similar to what Ari mentioned earlier. Through collaborative effort with relevant stakeholders, higher educational institutions usually take the lead in developing academic and professional courses, as well as in organizing events in the field of social innovation and entrepreneurship. For example, at the Ateneo de Manila University, we have subjects on social innovation and entrepreneurship that university students may take as electives, regardless of their course. This academic initiative serves to entice them to contribute to the development of the field while they are still students, and even so after graduating from the university. Many recognized social innovations and enterprises in the Philippines have been founded by graduates of the Ateneo de Manila University. Aside from academic subjects, the university also organizes events for practitioners. These events come in the form of professional certificate courses, talks, and conferences like this one. Our organization, the Social Enterprise Development Partnerships, or SEDP, works closely with the university on these development initiatives. And then finally, you can see in my slide, the last point, is that there are efforts to document local good practices. For example, in 2010, our university partnered with the National University of Singapore to come up with a collection of case studies on social innovation and entrepreneurship in the Philippines. And at the moment, the university is about to publish the first of two parts of another collection of local case studies. In addition, the development of the second part is already underway. So in terms of the ecosystem of impact startup in the Philippines, these are the 5 main points that I can share with you. Thank you. View about social entrepreneurship, and the focus is about poverty reduction as the main purpose. Okay, and also the inclusion in the education in Philippines. And then now we move to the Ms. Ine
What about Coca-Cola? How you use your business model at Coca-Cola to ensure the sustainability or sustainable development of the community, but at the same time the company as well. Yes, please. Right. So first of all, thank you so much for having me with this very valuable conference. And in Coca-Cola, on the time, we have been pursuing ourselves as the company's growth. So by doing so, we have several approaches as well as several partnerships with all the local partners, not only in our business, but also in the society in each country where we have the operation. So for Coca-Cola, the principle of doing everything in Somewhat already shared, but I just raise the questions again. What are your organization? I don't know. Perhaps this is the triangle function that you have just talked about, or you can give more insight on that. Or one example of the social innovation partnership, like multi-stakeholders, involve the quadruple helix that we are pursuing now, like the government, the corporate sector, the CSO sector, community, and higher education. So yes, and this is for Ms. Kim. Starting point for startup scene here in Vietnam, and yeah, I like today perhaps one of the first discussions that only specifically specialize on discussing on impact startup, social innovation, and social culture that we joined so far, especially in academic context. And I hope that you are inspired with the motivations and of the academics, and also the practitioners out there. So do you have any reflections and plans and about how we can impact startup or social innovation in the bigger pictures of startup ecosystems in Vietnam for 844 program plus, for example? Thank you, Ms. Jess, and thank you for the very insightful presentation from the speaker. The economy is very good. I'm very impressed about the information from different countries, the university and the big corporation, and impact startup, and impact entrepreneurship, impact social innovation ecosystem in the region. In Vietnam now we are running the national policies on develop the startup ecosystem, and one of the priorities is impact startup. That impact can great impact on the society. But this in the near future. So if you want to go much from the government, central and local government, even the budget for this, you should focus on the priorities in terms of policy, national policy. For example, some laws of protection of environment. So now, next example is much discussion about how to tackle the waste, every line waste. So with waste,
plastic waste to protect the sea, the river from the effects of the waste. And the second one may be the public health, the laws on protection of public health. Very important. In Vietnam, the policy focused on how to protect the children, women, and the elderly. So the social innovation should focus on this topic. So the national ecosystem, from my view, when we put the priority on that topic. So all the academic research program run by the center, inside or outside university, should focus on one priority policy at the moment. So it mix with the national program. So we can join with you, and then we can support you much more than into just research and give so many recommendations. But the budget always limited. So we should focus on what is highest priority at the moment. So it's my comments and my advice on the economics on this topic. Yeah, thank you, Dr. for the suggestions. Even in research and publication and disseminations of research results, the education can work with government agencies or ecosystem builders to to make the research result having a making impact on society. I think this is very wise advice, because especially in like Asian culture, top-down culture, so we need to align with the government policies. Um, yes. Yes. What about look at how based on this, in research in social innovation in higher education, it seems that there's challenges in multi-collaborations, multi-stakeholder collaborations among higher education, right? It seems there's competition involved. Between universities or faculties. So any short-term actions that we should and can do right now as the key players in the ecosystem here. Like we have universities here, we have the ecosystem builder, we have international donors. Here we have big international companies and we have communities. So any suggestion on that? Okay, thank you for the questions. Well, for the immediate actions could be raising awareness and making support policies. We need to raise awareness as all the levels of the ecosystem, from the government, the institutions, and individuals. For us, we talk with the academics, and we talk with HEI leaders. And then there's a perception that, well, the benefits of the social innovation has not been made clear to even the government. So I really happy to see that you come up with the research to bring out, to emphasize the benefits of social innovation in the countries. So we need the strategy from the government to have a clear, consistent policies, whether we need to build up a social mindset, social behavior for the next generation. And from that, the other groups of stakeholders will have the platform for better collaboration. So if we have a consistent strategy that we need to have, to educate people for for the next generation, so the university would come together, and they feel the needs for collaboration. Right now, HI leaders are so busy with other perceived as more pressing issue, like well, they compete for students in tech,
and then they need to improve the quality of their education program. So they are already busy with that. Then they need somehow a support of a guidelines that you need to make investments into social innovation. You need to pay resources for time and for for build teaching staff, human resources to teach and to do research. And we would have more collaboration from the policy, and awareness need to be made clear to even the HEI leaders as well as individuals, academics, and the students as well. So they would come together and then help on the areas. And we can, and I like the ideas from Coca-Cola that they want to address local needs. So with the awareness of social innovations, so people would become more alert and more, they perceive, they feel the importance of innovation, and we have the demands for social, for new ways to address social issues. And when we have the demand, we have the supply. So that would be my short answer: awareness and policy. Thank you. What about what about the Indonesia? The quadruple helix collaborations works a lot, or it's still rare as a practice? Can you say that again? I can't hear you clearly. Collaboration, right? Collaboration in Indonesia. Yeah, quadruple. Like government, higher education, community or CSO, and private sectors. Like work together to foster the social innovation or innovation. So, is it a common practice in the country, or is still rare as a practice? It's actually starting to grow. There's a lot of initiative where multi-stakeholder innovation is actually the one that start growing, if you will, in Indonesia. But I mean, it's not something that happens smoothly. It has to be facilitated, and as I mentioned earlier, that there are a lot of silos mentalities. A lot of people tend to think in boxes. If you're a civil society groups, you tend to think this way. If you're from the government, you tend to think from this point of view and angles. So actually what's needed is a lot of multi-stakeholders dialogue where people can start to discuss and talk about a lot of things. And I think the current government realized that a lot. So they're creating a lot of forums, creating a lot of platform for this kind of discussion and platform for collaboration to happen. I mean, one of the highlights of the collaboration at the city level is actually that one city in Indonesia, the second biggest city in Indonesia, which is actually Surabaya, the government developed a lot of co-working spaces, physical space for stakeholders, for business, for government officials, for entrepreneurs or would-be entrepreneurs, for students to talk about a lot of things, to talk about innovation. So they're creating spaces, physical spaces for people to be together to discuss about things. So collaboration is not something that is smoothly happening, but we can see that it's starting to unfold. It needs to be facilitated, and it needs to be continuously supported, I guess, by a lot of by many parties, especially by the government. We still have the second part of the conference this morning is a broadcast session. So yes, so even we still have quite lots of questions, but we will try to answer by emails to all the audience who who register to the conference later in the later days. This is the last question is not in the script. Is the common statement that I get from
social entrepreneurs, from the social innovators, from the faculty members, researchers in teaching social entrepreneurship, also from community leaders, and even CSR pioneer, all they say like they feel somewhat lonely and under pressure because of the dual mission. It's heavy on their shoulders. So any like inspirational, for instance, that can you send to youngsters who plan to set up, initiate a social startup, or faculty members who passionately teaching and researching a social advice, or a company who tend to work in more social-oriented model. So, any advice to either one of them so that they feel motivated and less lonely, please. Any of you, please. Okay, can I start on that probably after that? I mean, probably you can add after that. I mean, from my experience, it's always be yeah, it's a lonely journey. It's pressure, a lot of pressures and things like that. But don't be afraid to fail. I think entrepreneurs are always be they are very resilient and very quick in bouncing back. So we as academics, we as academics, practitioner academics, we as entrepreneurs as well, we need to fail quickly. We need to quickly embrace failure and bounce back after that. I think that's the most important experience and the most important lessons. Even myself, as academics, found in the journey to forefront social entrepreneurship and social innovation topics, if you will, among the professors in the universities. Thank you. Maybe just to add up to that, aside from bouncing back and being comfortable with our mistakes, I think it's also important that we share this lessons learned and good practices, because sometimes our experiences only are retained to us, and even if we talk, we only talk to our colleagues in the university, and it will not create much knowledge sharing if we do that. So as much as possible, aside from writing academic papers, I think we should also do popular writing that we can disseminate to the layman, that they can understand in their own way, so that they can propagate this knowledge in their communities. Yeah, from the business perspective and as well as from my personal experience, I think as the startup, as the new entrepreneur, uh, try to make the difference every day. So tomorrow, make something different with the things you do today. Also, try to make the smart quiz. Don't be scared of making the smart quiz and looking for the progress, not the perfections. So I just want to echo to the other speaker sharing, from Edwin and Ari, is that don't be fear of failure. Okay. Well, my last addition would be, well, you are important. The young people are very, very important. Don't wait until you become a leaders, a managers, to make an impact. You are actually right now can create social impacts. You are very important to create the needs for social innovation from the big multi companies right now. So you have the roles right now to create the demands for social innovation in Vietnam, which can address social issues. So don't think that you are young and you cannot contribute. Believe in yourself and believe in what you can do by change your way. You have personal values. I love the ideas of the personal values. Thinking of the values that could help us to grow sustainably. Thank you.
Okay. I have some comment for the social innovators, especially the young innovators. I think we need to think about the link between social innovations and social responsibility. Those are very important. And the value of your life is not only how much money you can get, but how many people you can have. So for the future, even for the future of business, the should link with the society responsibility. And don't forget that you should find a way to apply the new model, new economic model, the new technology in the business. So you can have much more, many people with law innovation. Thank you. Yeah, thank you. So actually, we have to close the planning sessions, but you know that social innovation is multi-wing approach. You know, like we can approach the creativity, innovation, and then we can bring impact. We can create value for ourselves, create value for our community, for the family, and we can leave some change into the world, even after we leave this world. So thank you a lot for countless. We had very passionate discussions and spending time for rehearsal and also with arranging with all technical arrangement to join the event today. So yeah, so now thank you again the panelists, and now we have to move to the second part of the conference is the breakout sessions, and we still have about 80 participants are waiting. Actually, most of them are presenters of the 6 breakout sessions. So thank you, panelists. Xin trân trọng cảm ơn chia sẻ quý báu đến từ các thành viên của Xin trân trọng cảm ơn chia sẻ quý báu đến từ các thành viên của phiên thảo luận. Ban tổ chức mong rằng những nhìn từ nhiều góc độ quản lý, nghiên cứu và thực hành trong nền kinh tế sẽ giúp cho chúng ta có những hiểu biết rõ ràng hơn về vai trò và tác động tiềm năng của hệ sinh thái đổi mới sáng tạo về xã hội đến với công cuộc theo đuổi phát triển bền vững của cộng đồng. Phiên toàn thể xin phép được nhắc lại tại đây. Phiên thảo luận song song sẽ được kết nối ngay sau đây với 6 chủ đề. Chủ đề 1, 2, 3 sẽ được trình bày bằng tiếng Anh, chủ đề 4, 5, 6 sẽ được trình bày bằng tiếng Việt. Để truy cập vào các phiên thảo luận này, xin các quý vị vui lòng nhấp chuột vào các đường link đã được ban tổ chức dán vào hộp chat trên nền tảng Tiktok, hoặc là sử dụng camera điện thoại của mình để quét mã QR code. Một lần nữa xin cảm ơn sự tham dự của các quý vị đến phiên hội thảo chính, và xin mời quý vị tham gia tiếp phần 2 của hội thảo này ạ. Xin cảm ơn ạ.